78 câu tweet ở trên trang của tôi. I'm following 600 people Và bản on thân tôi Twitter, cũng đang theo dõi 600 người khác đang Twitter ở trên mạng xã hội này. and I'm very careful about who I follow. Và tôi cũng phải rất là cẩn thận với những cái thông tin tôi nhận được từ những người tôi đang theo dõi. Because you'll get people when you're on Twitter who follow you who are selling Viagra. Vâng, bởi vì ví dụ như là chúng ta biết được rằng là có rất nhiều người đang theo dõi tôi nhưng mà đã lợi dụng thông tin tôi đưa ra. Or money scams or Russian brides. Có rất là nhiều người như là tống tiền rồi là nói chung có những hoạt động mà phi pháp. This is now one of my foremost journalistic tools. Ở đây tôi phải nói rằng là Twitter là một cái công cụ về báo chí nổi tiếng nhất hiện nay ở trên đất nước của tôi. Here's my short biography about who I am. Đây là một cái câu giới thiệu ngắn gọn về bản thân tôi. Here's a link to my website. Đây là cái đường link đến cái trang website của tôi. And here's a tweet I did a few weeks ago. Đây là một số những cái thông điệp mà tôi đã đưa lên vào một vài tuần trước. Where I ask a question. Đó tôi đã hỏi cái câu hỏi. How many people in Vietnam are using Twitter, Zing.me, GoVN and Facebook? Vâng, đó tôi đã đưa ra cái câu hỏi là có bao nhiêu người Việt Nam đang sử dụng Twitter, về mạng xã hội Zing.me, rồi Go.vn và trang Facebook. So as I prepared for my work with you, như vậy các bạn thấy rằng vài tuần trước tôi đã có sự chuẩn bị cho cái cuộc hội thảo khóa học của chúng ta rồi. I try and find information on Twitter. Tôi đã cố tìm kiếm thông tin ở qua mạng xã hội Twitter. And I do it very simply by here in the box, I write a little message. Cách làm thì rất là đơn giản. Trong cái ô nhỏ vậy tôi sẽ viết vào đó một vài cái ký tự, một vài thông điệp tôi. Which is 140 characters long, very short. Nhưng mà cái thông điệp nó rất là ngắn, chỉ giới hạn trong vòng 140 ký tự mà thôi. But that's good, as Tu said, it makes you disciplined. Vâng, như vậy nhưng mà cái đó lại mang lại điều lợi thế đó là gì, là chúng ta phải luôn luôn có quy định trong việc viết cái thông điệp này. And then I send it. Và rồi sau đó thì tôi viết xong tôi sẽ gửi. Now, Twitter is very clever. Tôi phải nói rằng là mạng xã hội Twitter rất là thông minh. It looks at the words I'm using. Nó nhìn vào những cái từ mà tôi đang sử dụng. And it looks at the subject matter I'm tweeting about. Và nó cũng nhìn vào cái chủ đề mà tôi đang tải lên. And it looks at who I follow. Và nó cũng nhìn vào những cái người mà tôi đang theo dõi. And then it lists here suggestions on who I might like to follow to expand my network. Và rồi nó cũng đưa ra một vài cái gợi ý về những cái người mà nó nghĩ rằng là tôi sẽ có thể có thêm thông tin từ những cái người như vậy, và sau đó nó gợi ý cho tôi là có thể mở rộng cái mối quan hệ của tôi trên mạng xã hội Twitter này. This is my Facebook page. Đây là trang Facebook của tôi ạ. You're all on Facebook, I guess. Tôi nghĩ rằng tất cả các anh chị đã biết và đã dùng Facebook đã hiểu quá rồi. I use this for my personal social networking, not for my professional. Tôi sử dụng trang Facebook này như là một cái trang về làm nghề nhưng mang tính cá nhân là nhiều hơn chứ không mang tính chuyên nghiệp này nhiều. So I now separate my social network activity into personal and professional. Và như vậy là tôi đã chia cái hệ thống mạng xã hội mang tính chuyên nghiệp cũng như là mang tính cá nhân của tôi ra hai mạng xã hội khác nhau. Does anyone use LinkedIn? Ở đây có ai sử dụng cái trang LinkedIn không? Yeah. Anyone use LinkedIn? No. Có ai sử dụng không? Chưa ai sử dụng. Oh, LinkedIn is big in Vietnam. Cái trang mạng xã hội LinkedIn này lại rất là nổi tiếng ở Việt Nam đấy ạ. Not for the Vietnamese. Nhưng mà nó không dùng cho người Việt Nam. But for businesses and journalists and politicians and academics who are looking at Vietnam. Vâng, nó nổi tiếng về Việt Nam, nó được sử dụng bởi những chính trị gia, những nhà báo này, rồi là tất cả những cái phần rồi để nghiên cứu về Việt Nam. This is free of charge. Cái này thì không có tiền gì cả. It's a professional business social network. Đây là một cái mạng xã hội kinh doanh rất là chuyên nghiệp. And here is my profile. Đấy là cái bản giới thiệu về bản thân tôi. So people can search for me. Như vậy mọi người có thể là tìm kiếm thông tin trên này về bản thân tôi. Last year, I got 2 very lucrative commercial contracts out of people searching for my skills on LinkedIn. Năm ngoái thì tôi đã có thể đạt được 2 cái bản hợp đồng rất là lớn nhờ vào khi mà họ đã tìm kiếm thông tin trên mạng xã hội, họ tìm ra tôi và họ ký hợp đồng với tôi thông qua cái mạng xã hội này. They searched for newsroom convergence and they found me. Họ tra tìm cái cụm từ đó là cái phòng làm việc
hoặc là những cái phòng tương tác làm việc mới, do là họ tìm ra tôi trên mạng xã hội này. There's a LinkedIn Vietnam group Đây là cái nhóm mà LinkedIn ở Việt Nam. for connections in Vietnam for business, Đây là những cái nhóm doanh nhân có liên kết ở Việt Nam for discussing new business ideas. để thảo luận về những cái vấn đề ý tưởng về kinh doanh. Has 3,000 members. Có đến 3.000 người tham gia vào cái trang này. There's a LinkedIn Human Resource Network, 4,000 members. Đây là cái trang cái hệ thống về nhân lực ở Việt Nam và có đến 4.000 người tham gia vào cái trang này. So I would suggest all media professional trainers should be on LinkedIn. Vâng, như vậy là tôi sẽ khuyến khích tất cả mọi người ở đây như là những nhà đào tạo về truyền thông tương lai rất là chuyên nghiệp thì là nên sử dụng cái trang mạng xã hội này. Vietnam Business LinkedIn. Đây chính là cái trang LinkedIn của các doanh nhân Việt Nam. So you join LinkedIn free of charge and you join the groups that are connected with your business focus. Và rồi các bạn lên LinkedIn kết nối không mất tiền và các bạn tham gia các nhóm đặc biệt cụ thể trong cái này và các bạn theo dõi thông tin ở trên đó. So let's look at social networking in Vietnam. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn vào cái mạng xã hội ở Việt Nam. I posted that message, do you remember, on LinkedIn? Tôi đã đưa cái thông tin này, nhưng các bạn nhớ rằng chính cái câu này tôi đã đưa lên trên LinkedIn. Sorry, on Twitter. Không phải trên Twitter. I asked a question. How many people use social networks in Vietnam? Vâng, cái thông tin tôi đưa lên Twitter đó là chỉ có bao nhiêu người ở Việt Nam sử dụng Twitter. Within 1 hour, Và chỉ sau 1 giờ mà thôi. someone sent me a link to this picture. Chỉ sau 1 giờ mà thôi có người đã gửi cho tôi cái bức ảnh này. I would never have found this. Có thể tôi không bao giờ tìm được bức ảnh này. So I asked on Twitter with the keyword Vietnam. Và sau đó thì tôi lên Twitter và tôi sử dụng cái từ khóa là từ Việt Nam. The Vietnam social media landscape 2010. Đây chính là cái bảng giới thiệu về truyền thông xã hội của Việt Nam vào năm 2010. Facebook, SciWorld, Zing Vietnam, Đó là những cái trang mạng xã hội Facebook, rồi SciWorld, rồi là Zing Việt Nam, YouTube, rất là nhiều messaging, YouTube. and what's being used. Đấy là những cái mạng xã hội đang được sử dụng. And then someone sent me this picture, Và rồi một người khác lại gửi cho tôi bức ảnh này nữa. this information. Zing Me. Anyone use Zing Me? Đó là cái thông tin này, có ai sử dụng Zing không ạ? Anyone use it? Có ai sử dụng ạ? Zing? No one. Không ai dùng ạ? Con gái sử dụng. My daughter use. So it's for kids. Very interesting point, Trung. Your daughter uses it. Vâng, rất là thông tin rất là thú vị, có phải con gái dùng đúng không ạ? Con gái. So in 2009, 4 million users in Vietnam. Vâng, và cuối năm 2009 thì có đến 4 triệu người sử dụng cái trang Zing này. I'd like to ask you about that in a minute. Tôi sau đây vài phút tôi sẽ hỏi anh thêm về thông tin này. Twice as many people in 2009 were using Zing Me. Vâng. Compared to Facebook. Gấp đôi số lượng như vậy và tốc độ tăng trưởng ở Facebook đấy vào năm 2004 thì đã lên đến 1 triệu 400. So Facebook, anyone use Facebook? Tất cả ở đây đều sử dụng Facebook đúng không ạ? Everyone? No. Yes, one. Facebook users? Ai sử dụng ạ? Giơ tay 2, ạ. 3, 4, 5, 6. Khá Good. nhiều ạ. Quite a few. GoVN. Trang go.vn ạ. Anyone use GoVN? Có ai dùng trang này không ạ? No? Không ai. One. Two. Okay. So, in a moment or two, I'd like you to help me. Và sau You đó like to- tí nữa tôi cũng lại xin nhờ anh tiếp để giúp đỡ You tôi. come and join me, please. Xin mời anh lên đây. So, the estimated online population of Vietnam is it 20 million? Và cái số lượng người mà thường xuyên truy cập mạng ở Việt Nam dự đoán khoảng 20 triệu người. And in 2009, 4 million using this. Và năm 2009 có 4 triệu người sử dụng Zing. So, here's Zing Me.